Chào mọi người nhé. Hôm nay tranh thủ nàng đang có hội hè này, nó bắt khách với mang cái lồi vào. Mình cũng không muốn nhận đâu, bận quá. Hội hè cũng muốn cho các con nó đi chơi. Hội hè người ta đi xem hội, mình ở nhà thì nhiều lúc nó cũng không không được hay lắm các bạn. Các bác mà về Bắc Ninh em mùa này thì là mùa lễ hội ấy. Hội hè liên miên các bạn, sợ luôn đấy. Đúng là các cụ ngày xưa có câu tháng 2 tháng ăn riêng, quên, tháng 2 tháng ăn chơi nhỉ. Con này thấy khách bảo nó bấm một lúc nó báo lỗi gì đấy, mình cũng không nhớ lúc đấy. Vừa đi ăn liên hoan về nên này cắm điện nhá, cấp điện này. Ô, ở đây cấp điện này, bấm nấu nhanh này xem nó bị làm sao này. Con này lồi kangaroo nhá, kangaroo IH ở ngoài này, IH này. Mình không có điều kiện, mình sợ chơi lồi bãi thì cứ trôi những cái lồi kangaroo hay lồi media cao tận được, chả vấn đề gì đâu các bạn. Còn có điều kiện thì mình hoặc là không ngại đồi bãi thì cứ chơi. Điện giật các bạn ạ, mình vừa bị giật một phát này, này nó ướt ướt này. Đấy, thợ điện thợ điện là điện giật là chuyện bình thường các bạn ạ. Lúc nãy mình đã lau qua rồi nhưng mà không kỹ, vì cái phích cắm để trong nồi ấy, nhiều khi em đã cẩn thận lau không kỹ, sợ nó giật cho cái té hết cả người. Cái ổ chỗ này thì mình lại chưa lắp át chống giật, nhiều khi khá nguy hiểm các bạn ạ. Đang bảo có thời gian mà để quấn cái biến áp cách ly mà cứ bận hoài ấy. Đây cắm lên sau bật sau vậy, sợ nó giật này vẫn vẫn còn hơi ám ảnh. Bật lên này, này nó vẫn nhớ nấu nhanh này, nó nấu luôn này. Không rõ là nó bao lâu thì nó báo nhá. Yeah. Chờ nó lỗi là mình sẽ quay nhá. Rồi đã báo lỗi E1 này các bạn này. Thấy khách bảo chết công suất mà mình thấy lạ. Không biết bác khách cha ở đâu mà bảo chết công suất. Cái nồi này cũng khá là dài dặn nha các bạn nhá. Inox chắc inox này. Nồi khá là dày. Mình đoán lỗi cảm biến đấy. Những cái nồi kangaroo hay cái nồi Trung Quốc này khả năng cao là nó đất cáp hay là gì đấy rồi. Để tháo ra nha, check xem nó đã bị làm sao này. Lý nhanh luôn này. E1 E1 thì mình cũng chưa tra nó là mã gì đâu, mình phải đoán ấy, nhiều khi dựa vào kinh nghiệm. Thì tí nữa này bong cái móng này, bóc nhiều khi có dao trổ mà mình lười tìm. Đang có hội hè mà nhạc nhẽo, không biết mình có bị đánh bản quyền không này. Các bạn bị đánh bản quyền là một khi nó bắt xóa video rồi các bạn. Nên tại sao nhiều khi nhà hàng xóm mà mở nhạc nhẽo là mình không quay được, không đăng được video, nhiều khi
đành chịu đấy. Mình check qua này, mình đây thấy có dây cảm biến, mình kéo thử đây xem nó có đứt không, nhưng mà không, chưa thấy gì. Cái dây này là dây cảm biến này, rút tạm ra đo này. Để những cái gì đơn giản nhất, những cái gì dễ nhất mình sửa cái gì cũng thế đấy. Mình không làm những cái to cái lớn thôi, chứ còn mình khả năng mình nghĩ là mình làm là mình sẽ làm được. Mình check, bao giờ check những cái đơn giản nhất, làm những cái đơn giản trước. Mình không biết thì mình làm dần. 134k nha các bạn nhé. 134k mình thấy cao, bất thường. Bây giờ nhiệt độ là 20 độ C thì 134k cũng hơi cao đấy. Mình sẽ kiếm một cái cảm biến mình cắm thử ở đây nhá. Đây là cảm biến của lồi Toshiba, có giá trị 100k này. Thì nó cao hơn cũng chỉ có một chút thôi. Khả năng cao này cũng không phải cảm biến thôi. Mình check vậy thôi, chứ còn như này là khả năng không phải cảm biến này. Không rõ là lồi đã bị sửa chữa gì chưa nhá. Nên là mình bác khách mang vào là mình cũng lúc đấy cũng muộn muộn rồi. Cái này lại không vừa rồi. Đây mình cắm tạm mấy cảm biến lồi Tiger nhá, nó có 50k thôi. Xem nào, ống tranh này. Ô, nóng phích sao ấy. Nấu nhanh này, bắt đầu này. Chờ một chút xem là nó có bị lỗi F hay E nhỉ. Mình không phải nhớ mã lỗi nữa, để nó xem nó là bị lỗi như nào nữa. Nó vẫn báo em 1 này. Vậy khả năng cao là không phải cảm biến nhá. Cái này mình phải tháo ra rồi, xem là đã thợ trước đó đã chọc máy gì chưa. Thì bác khách cũng không gần chỗ, không gần quá chỗ em. Cái nồi này của một bác khách, được bác khách sửa nhà em sau giới thiệu qua nhé. Con này là đã xét tem bảo hành rồi này, nên là có tiền sử sửa rồi này. Không biết trước đó sửa cái gì rồi. Kệ đi, không cần biết sửa cái gì hết, mình cứ chiến đấu thôi, không ngại vấn đề gì cả. Nếu bác ngại những cái nồi cơm cao tầng mà mình không biết không biết chỗ sửa ấy, không biết chỗ mua ấy, thì cứ mua nồi mới. Quan điểm của mình, các bác cứ mua nồi mới chưa. Đây là nội thất của con kangaroo nhá. Đây, bảo sao các bác ấy bảo là đã chết công suất nhá. Cầu chì nhìn này, các bạn nhìn này. Đấy, cầu chì mẹ bồng con này. Vậy là bác đó là mang thợ hoặc là tự sửa rồi. Năm nào lúc đó có bảo với mấy em là bị chết công suất. Đấy, nhưng nhiều khi là mình nhận mà không biết được tình trạng của nó thì mình lại phải bắt theo cái lý thuyết thông thường của mình, xem nó có bị làm sao không. Mình chưa biết thực tế là nó bị làm sao, nên là mình phải theo phán đoán. Là nhiều khi mình sửa mình cũng có được nhận cái tình trạng ban đầu đâu, nên là mình
Cái làm theo quy trình mà mình quen thuộc nhất đây. Mấy cái thủy loại rắc cắm này các bạn có thể vứt bỏ đi, cắt bỏ ấy nhá. Nhiều khi mình thấy nó chả có tác dụng gì, trong khi mình có ổ cắm nối đất nồi cơm, có phải là nối đất đâu. Nó là có tiêu chuẩn, nó có chuẩn riêng, chuẩn khi tất cả các thứ đều chuẩn. Cầu chì này, đúng là con này đúng tháo rồi đây. Mình sẽ xử lý luôn nha, xem nó là bị làm sao. Khả năng là chết công suất thôi, cho cắt hết cái này đi. Nhiều bác không biết thì cứ bảo em cắt cái này nhé, em cắt cho nó gọn luôn nha. Xử lý luôn nhỉ, chả cái tác dụng gì. Một khi đã chuẩn thì phải chuẩn hết, mà một khi đã không chuẩn thì nhiều cái không cần thiết đâu các bạn. Ấy, lại có nhạc vào đây rồi. Đấy, nhiều khi quay có tiếng nhạc đi đường nó vào, em lại phải cắt video đi, khi đáng lẽ đăng được luôn. Cái này để tạm ra bên rồi, xử lý cái bo này trước nhá. Tình trạng là nồi đã được sửa chữa rồi, chết công suất. Chết công suất thì mình làm cái này như bếp, một cái bếp thôi các bạn ạ. Nồi IH kiểu tàu này thì nó sẽ nhiều lỗi hơn. Công suất đã thay này, cầu chưa chết này, cầu chì này, đã thay con 8050 này. Đây, vết mạch đã xử lý nhá. Đã thay 8050 này, thay sòi nhá, H20R1202. Con này mình nghĩ là không zin đâu các bạn ạ. Thường là những cái nồi lít 8 nhá. Nồi lít 8 thì không, đa số là nồi 2.2 là sử dụng H30R1602. 1202 thì không đủ lực đâu các bạn. Bản thân mình chuyển sang 2.2 mình cũng chả mấy khi mình dùng H20R đâu. Mà thực sự là trước giờ không dùng H20R đâu. Mình ít nhất là phải dùng H30. Sử dụng con công suất nó lực một chút. Với nồi lít 8 thì mình luôn luôn sử dụng H30R1602. Còn tốt nữa thì các bạn có thể dùng H40. H40QR21 thì phải, mình cũng không nhớ lắm đâu. Nhiều khi không cần nhớ đâu, nhiều cái mình cái gì đầu óc mình nhớ, mình có phải tiên nhân đâu, có phải siêu nhân đâu. Con này dù bác thợ đã thay nhá, thì mình vẫn cứ thay bình thường. Mình thay đúng đủ công suất của nó đây. Mình chuyển điện mình cũng không bao giờ dùng con này đâu. Chết công suất rồi. Chết công suất thì mình phải check hết rồi. Thực ra cái ba con này thì ba con 8050 với
8550 này nhá, và mình sẽ xử lý luôn nhá. Mình sẽ check trong cái con tụ 0,24 này nhá, xem nó có bị khô không. Còn bác nào mà nhiều khi thấy nó có vấn đề ấy, cần thiết thì mình cứ thay luôn đi. Nhiều khi đo nó mình cũng không biết được đâu. Khi 8050 mình đo ok rồi mà thay vẫn chết sò là mình phải, cái tụ cộng hưởng này mình nó rất là quan trọng nhé. Nhiều khi những cái nồi cơm Nhật thì nó ít khi nên nó chết mấy cái tụ cộng hưởng này lắm, nên mình nhiều khi cũng chả cần mua sẵn đâu. Nồi Tàu hay nồi Việt Nam thì mình mới hay check như này thôi. Bình thường thì nồi Nhật mình sửa thì chả mấy khi check cái này đâu. Còn thực chất là nhiều khi nó báo lỗi hoặc là gì đó thì mình vẫn check thôi, nhưng mà tỷ lệ check thì nó thấp. Mũi hàn nó phải kém kém này, nó bắt chiếc rồi. Tụ lọc nguồn 5V nhá, lọc nguồn đây là lọc nguồn DC nhá, không phải lọc nguồn AC đâu. AC con này 3,3 này, điện áp cao nên là tụ lọc nguồn nó rất là lớn nhá, không nhỏ như, nên là khi mình chuyển 220 thì mình lắp được cái tụ lọc nguồn cao thì sẽ hay hơn. Đây hai con cầu chì này, cầu chì hơi bị chất đây các bạn ạ. Cái trường hợp như này thì mình cũng gặp khá là nhiều này, không vấn đề rồi các bạn ạ. Khi người khác làm chưa ok thì mình mới có cơ hội mà. Và bản thân mình làm chưa ok mình cũng để người khác có cơ hội mà. Hy vọng là khi em làm chưa tốt thì các bác góp ý cho em nhé. Cái gì em đăng lên mà có gì đấy nó cần sửa hoặc là cái gì nó cần thiết thì các bác cứ comment giúp em nhé, góp ý cho em cũng đang trên đường học hỏi đây, kinh nghiệm thì cũng phải học hỏi nhiều. Con cầu chì này không ghi bao nhiêu A đâu các bạn ạ. Đây mình không, đây có hai cầu chì này mắc song song này, không rõ là nó cầu chì nó bao nhiêu. 5A mà mình mắc song song thành 10A đấy. Chắc là bác này không chuyên. Có hai cái cầu chì 5A này. Đây mình này thì zoom nhiều khi nó hơi khó nhìn. Hai cầu chì 5A này mắc song song thành 10A này. Mình thay cái cầu chì 10A vào nhá. Mình thay cái cầu chì 10A vào nhá. Mình cho nó chút gen này vào để khi lổ ra nó không bị vùng vãi cái thủy tinh ra ngoài nhá. Video này thì có thể có vài đoạn sẽ bị cắt do nó có tiếng cái gì nhỉ, tiếng mấy cái xe chơi kiểu chơi hội nó có tiếng nhạc nó dính bản quyền nên là em phải cắt đi nhé, không video nó bị xóa mất các bạn. Thỉnh thoảng các cháu đi xe vụt qua nó có mở nhạc ấy nên là phải cắt đây. Mà nhiều khi cái loa ấy, nhạc trên loa phát to quá nó dính bản quyền. Hay H30R nhá, H30R 1602. Nếu các bác không có thì H30R 1353 như này cũng ok nhá, là nó quá ngon này. Đây em thay H30R 1602 này.
đảm bảo ok rồi nhá. Này xịt nè, lấy vài cái chân bên chân của cái cũ mình sang. Thế là do là cái tản nhiệt này nó to nha các bạn nhé. Cái chân này nó tiếp xúc nó gần vào nên là mình sẽ cần bọc gen để nó an toàn hơn, tránh cái tình trạng nó bắt bắt lửa nhá, nó bắt chân này. Còn nếu an toàn hơn các bạn bẻ ra ngoài nhá, bẻ chân vào, quặp chân vào, đấy là mình cắm vào, dùng như thế nào khá là ổn đấy các bạn. Này các bạn nhìn này, chân sò nó không no chạm nhé. Khi mình cắm chân dịch xuống này, thì các bạn nhìn đấy, không no chạm đâu. Mình làm vậy cho nó an toàn thôi, cho nó bảo vệ mình thôi. Còn các bạn nào không muốn bẻ thì chân nó ngắn thì cứ bọc kỹ vào. Cầu này chắc chắn là không không chập đâu, vì nếu mà chập là nó sẽ nhảy automat rồi. Đấy, mình thay cầu chì khác này, đo tụ nha. Hai bốn hai Narofara vẫn ok đấy. Cái con này chết do đâu? Do lái 8050 là có vấn đề. Làm các bạn làm đo kỹ vào, càng kỹ càng tốt, để tránh rủi ro khi mình sửa mình không bị dính bảo hành. Cái chân này các bạn có thể đẩy xuống để nó tản nhiệt cho nó sò cho nó tốt. Khi đang nóng là mình đẩy nhẹ là nó cong chân xuống ngay mà. Đó. Đây mình hàn lại cái chân cầu luôn này. Nhiều khi cái thiếc hàn của những cái nồi này nó không được tốt đâu. Nồi bây giờ sản xuất, nói chung là cái đồ sản xuất bây giờ họ tiết kiệm từ cái thiếc nhá. Thiếc nó có rất nhiều loại các bạn nhé. Trước mình làm Microsoft về cái thiếc này nó phân loại ra nhá. Phân loại sản xuất với điện thoại Lumia, những điện thoại cao cấp thì thiếc rất là xịn. Còn những cái loại phổ thông thì nó là chỉ là thiếc bình thường thôi nhá. Nhưng mà thiếc bình thường so với cái thiếc ở bên ngoài là nó cũng khá là khác nhau rồi. Đây, cái này là DZ đây. DZ này mình thấy đã tháo ra rồi. Check xem là DZ có điểm sao không nào. Tưởng chết sò là DZ này sẽ bị tèo. 709 này. 506. Thay đi. Mình vệ sinh lại là mình muốn nhìn lại cái chỗ này. Thắc quá. Mình vệ sinh lại để mình làm gì các bạn này.
vệ sinh lại để mình nhìn xem cái chiều diode nhá. Các bạn thấy dương âm không ạ? Đấy, cái chiều diode đây để mình hàn cho nó chuẩn nha. Mình xem con quạt này chạy bao nhiêu volt nhé. Chạy bao nhiêu volt này. Nhìn cái chỗ này hơi khó. Tháo ra xem nó là bao nhiêu volt. Quạt này 18V này các bạn này. 18V thì mình sẽ lắp cái con diode Zener 18V nhé. Các bạn lắp 20V cũng được đấy, nhưng mà bạn cứ lắp 18V cho mình. Nhiều khi cháy mình không biết là con gì thì cứ lắp, nhìn cái quạt đấy, quạt tản nhiệt của nó bao nhiêu thì nó sẽ dùng con bấy nhiêu nhá. Đây mình có SMD này, SMD như zin nhá. Còn không thì các bạn cứ có loại này cũng được nhé. Mình thay loại này thì cũng chả ảnh hưởng, chả vấn đề gì cả. Loại này để khi mình thay các bạn nhìn còn dễ nhìn hơn là loại SMD này. SMD màu đen này các bạn nhiều khi để thay vào mình còn khó nhìn hơn. Năm 50 723 thay mấy con nái đây đi này. Mấy con nái này có con nái bị giò rồi. Tám không năm không này. Thay hai con 8050 trước này. Mình vệ sinh chân nó đi. Các bạn thay loại tốt vào nhé. Loại 8050 loại tốt thì thường nó có dạng chân như này các bạn này. Còn loại thường thì chân nó chân thẳng, chân nó dạng như này nhá. Này, chân nó dạng khuỳnh khuỳnh ra như này. Còn nó không dạng chân kiểu thẳng tưng ra nhá. Mình thay linh kiện tốt mà. Tốt thì mình không lo bảo hành. Còn loại không tốt thì nhiều khi lái nó không tốt này. Xử lý nó không tốt là nó bùm ngay này. Mình cũng mất công mất việc này. Mà tự nhiên là mất uy tín của mình. Các bạn cứ hàng xịn mà chơi thôi. Nhiều cái mình không mua được hàng xịn thì mình phải chấp nhận những cái hàng chợ nhá. Trường hợp đấy thì mình phải chấp nhận này. Không thay được hàng xịn thì mình phải chịu, chứ còn thay được hàng xịn thì cứ xịn mà nắp vào. Những cái nó quá cao thì các bạn khi thay mình cần phải báo khách, chứ còn mấy cái con chan này thì không vấn đề gì đâu.
Q2 550 này. Mấy cái nồi Iris Ozama hay là mấy cái nồi sáp sáp hình như là mạch nó cũng sửa lượng như này các bạn này, những cái nồi xuất ấy, nồi điện 100 ấy. Mình đánh giá cái mạch phíp về phíp và tản nhiệt các thứ này, nồi Nhật nó có độ chi tiết với các thứ là về vật liệu thứ là ok hơn nhé. Đã xong phần lái này, mình vệ sinh nó đã nhá, vệ sinh mạch sạch sẽ thì xong làm gì làm. Mình đấu tắt cầu trì nhiệt nhé. Đây mình nhìn thấy cọc AC này, AC vào đây và đi qua diode này, như cặp diode này qua con chở 100 ohm này, chở của mạch cấp cho IC đấy, 100 ohm hay 10 ohm nhỉ, con này có 10 ohm rồi các bạn ạ, 10 ohm qua cái rắc này, qua cái cầu trì chặt ở đấy rồi đấy, cơ sở cố nó sẽ ngắt nhé. Mình tạm thời mình đấu tắt qua đã, đấu tắt qua để mình check cái nguồn nhé. Xem bản thân là nguồn nuôi đã ok chưa. Cái nguồn nó khá quan trọng nha các bạn nhé. Sửa gì cũng vậy, nguồn nuôi là cái nguồn quan trọng. Khi nó có lên xuống cao thấp hoặc có vấn đề là nó sẽ ảnh hưởng đến cái phần băm sung. Mình không chuyên sâu cái phần đấy, nhưng mà mình hiểu đơn giản là khi máu lên não không đủ thì các bạn sẽ hay đau đầu. Con người như thế thì máy móc thì nó cũng chẳng khác gì cả. Thiếu ít nhớt thì các khớp của máy hoặc là ổ bi nó vận hành nó không được trơn tru nhé. Cắm vào bóng chống chập đã nhá. Hôm nay lỗ bùng phát hết hơi. Mùi xăng thơm nồng nặc các bạn. Mình này mất nguồn rồi. Ổ nó hơi chập chờn. Bật cấp nguồn này. Trước đó mình thấy cái bóng này nó hơi nháy. Cái kiểu nó phát xung rồi lại nhả, phát xung rồi nhả ấy, bóng này. Giờ nó lại thấy nó im này. Không lẽ là vẫn có cái vấn đề thì nó đang lỗi nhé. Chân này, chân cảm biến thì phải. Đây chân quạt. Chân cảm biến chưa có 5V này. Vậy nó còn rắc nữa này. Khả năng là phải cắm khuyển mới có 5V này. Con này chạy IC PN8046 nha các bạn nhé. Đo xem đây đã có nguồn 12V cho này. Nhầm 18V nhá. Đã có 18V này. 18V cấp cho quạt. Đây 18V cấp cho quạt nha. Và cấp cho driver chạy nha. Mình xem nào. Cái này nguồn 25V nguồn. Bảy phẩy 5 này. Có 5,1V rồi. Ok nha. Có 5,1V là đã có nguồn cấp cho vi xử lý này. 5V này. Ok nha.
khả năng mình sẽ lắp vào đây, lắp vào test này. Nó mà lỗ thì mình lại xử lý tiếp, vấn đề gì đâu. Đây làm tranh thủ để xong rồi đi xem hội các bạn. Em thì test xong rồi đi ăn cơm này các bác này. Hy vọng nó ok. Cái mâm này là mâm nhôm các bác nhé. Những cái nồi đời cao bây giờ kể cả Panasonic bây giờ cũng là mâm nhôm hết này. Không còn được chất như trước đây là mâm đồng này. Khi cắm cái này mình mới nhớ này. Các bạn nhớ nhả cái phần trước đó mình hàn vào nhá. Hàn mình đấu tắt cái cầu chì triệt ấy. Nhiều khi là có sự cố xảy ra là cái mâm này nó chảy nhũn ra luôn đấy. Vứt cái nồi luôn các bạn ạ. Mình gặp rất nhiều trường hợp này. Các bác không có cầu chì, các bác là hoặc khi nhiều khi quên. Em thực ra là cũng nhiều lúc cũng quên đấy các bạn ạ. Quên là chuyện rất bình thường. Không có gì cả xấu hổ cả. Ai mà chẳng có lúc mà có nhầm lẫn. Làm sao là khi mình phát hiện ra, mình phát hiện ra sớm. Chứ để khi nó xảy ra sự cố rồi thì nó tự nhiên nó không hay. Đây. Mình bắt tạm thời vào đây. Sửa cái này thực ra nó cũng như là một cái bếp thôi các bạn ạ. Sửa điện 100 thì nhiều khi nó rích rắc hơn. Cái này mình không chuyên thì nhiều khi các bác cũng nên bằng thợ. Nhiều khi sửa thì nó cũng không khó đâu, nhưng mà mình làm tự nhiên nhiều khi nó chết sò nhiều quá là khi nó xông áp là chết vì xử lý đấy các bạn ạ. Mình không phải dọa đâu, nhưng mình ngày trước mình lên điện hay là đấy là mình cũng đã từng phải trả giá rồi. Làm gì cũng thế thôi, làm thợ nó phải trả giá hết rồi. Nên là nhiều khi các bác mà xem video của em xong mà nghe theo thằng này thằng kia, nghe theo mấy cái ông trên YouTuber, xong là mình làm theo. Xem mấy cái ông YouTuber xong là đi ra bảo thợ thế này thợ thế kia, em rất là dị ứng nhé các bác nhé. Các bác không biết làm thế nào em không rõ, nhưng mà đi mình sửa chữa mình đều là phải học hỏi. Và em rất hy vọng các bác có xem kênh của em nhé. Thì mình làm được thì mình làm sao thì tốt nhất là không ra bảo mấy thợ là thế này thế kia nhé các bác nhé. Vì họ đều phải đi học, phải bỏ công sức, phải thời gian nghiên cứu. Còn mình xem thì mình làm theo pan bệnh. Nhiều khi này bảo sửa cái đồ tao mua chỉ có mất thế này thế kia, mất có 1.000-2.000 mày sửa lấy đích tao 100-200.000. Mình rất là dị ứng nha các bác nhé. Tại sao nhiều khi mình chia sẻ thực ra nó khó với những người như này, nhưng mà lại cực dễ với những người biết. Khi các bác có trải nghiệm rồi thì nó sẽ đơn giản, câu hỏi nó đơn giản.
Câu hỏi nó đơn giản nhưng mà với người không biết thì nó lại thành cực khó nhé. Cấp nguồn này. Mình vẫn cắm vào bóng chống chập đấy. E1 mình đoán là nó không phát xung đấy các bác ạ. Xung nó không phát này. Lỗi E1. Mình chưa thấy gắn nhả gì này. Chưa thấy đóng tách tách tách. Chưa thấy cái bóng này nó phát xung này. Đây mình đang chọn nấu chậm thì phải. Hủy nhé. Hủy bỏ này. Giữ 2 giây nó mới hủy được. Còn nấu nhanh này. Bắt đầu này. Nấu nhanh thì mình test xem nó đã phát xung chưa. Phát xung nó đóng làm cho bóng này nó nháy nhé. Trong khi chờ đợi nó phát xung thì quay trở lại cái câu chuyện là mình xem được YouTube, mình làm được thì mình không nên quay sang nói thợ thế này thế kia các bác nhé. Các bác mà nào mà có ý định thế thì không nên xem kênh của em đâu các bác. Mình chia sẻ nhưng mà không lên cấp cái công của người ta cũng phải nghiên cứu mà. Người ta phải bỏ thời gian ra người ta xử lý. Không ai người ta tự nhiên làm được luôn cả. Này nó không thấy gì này các bạn này. Mình đã tháo mạch ra này. Khả năng là mình chưa xử lý được cái đúng chỗ rồi. Để mình nhìn lại mạch đã xem là có nhầm không. Nhiều khi mải nói chuyện là hay bị nhầm lắm. Sửa theo mình lại sửa theo cái kiểu thử từng cái một. Còn này không dựa. Không nghĩ suy nghĩ gì cả. Sửa theo đúng cái kiểu không suy nghĩ gì. Cái này nhá. Sau khi mình test, các bạn để ý nhé. Sau khi mình test mình không thấy cái bóng chống chập của mình nó nháy nhá. Cái bóng này đèn này nó sẽ không nháy sáng nhá. Chứng tỏ là chưa phát xung. Chưa phát xung thì các bạn phải làm gì? Mình không cần quan tâm nó là những cái con vi xử lý, những con này kia làm gì nhá. Mình quan tâm, mình kiểm tra từ cái con sò này đi ra. Đi ra thì những cái con 8050 8550 là mình đã thay rồi nhá. Mình kiểm tra lại này. Xem nào. Những con diode ghim chân G nha. Diode ghim này. Diode ghim này mình dò ngược này. Đây là từ chân G này. Chân G ra đây này. Đây mình quay gần này. Khả năng mình lười dò nhiều khi làm theo phản xạ là ăn đòn nhá. Nên là nhiều khi quay video là mới dễ bị nhầm đó nhá. Mà nhầm thì cũng tốt để cho các bạn biết là bản thân khi làm mình sẽ bị mắc lỗi nhá. Đây là chân G này. Ra đây. Vào con 8050 này. Ra đây này. Ghim vào đây là con ZD2 này. Ồ, thế là mình bị nhầm con vị trí con ZD1 này nhầm sang ZD2 rồi. Thế là mình thay nhầm đấy các bạn nhé. Tại vì mình thấy cái con ZD1 này bác thợ trước có thay, mình lại không dò ngược lại. Đấy, cái tội là tội quá tự tin mà không dò lại. Đây này, dò này. Con ZD2 là con ghim, thực ra con ZD1 này phải thay vào con ZD2 này mới là chuẩn này. Mình sẽ đo lại ZD2. Theo cái kinh nghiệm mình sửa lồi côm Toshiba hay sửa thì con ZD2 này đang bị chết rồi này. Mình chưa đo đâu nhưng mà mình
theo kinh nghiệm là mình đoán là nó bị fail đấy. Mình để thông mạch này, đo khả năng nó sẽ chết luôn này. Ồ đấy, chết thật đấy các bạn này. Ồ, con này thì mình sẽ nhấc con ZD1 này sang nhá, thì là ok nhá. Con ZD1 này mình dò xem nó đi đâu này, để xem nó là nguồn nào này. Đây là từ chân GDS này, S này, ra đây này, ra đây này, vào chân này này, ra đây, ra đây, lên đây, lên đây, lên đây, lên đây, ra chân vi xử lý. Ôi, may là nó chưa chạy đấy các bạn ạ. Đấy, tai hại chưa? Con này thì ra chân vi xử lý thì để mình xem nào. Con này 5V 1 nha các bạn nhé. Mình làm nhiều mình nhìn là mình nhớ ra. Đấy. Nhiều khi cái tội dở hơi đấy. Tội không quan sát. Mình làm mình lại nhìn cái máy quay, để cái điện thoại để nhìn quay này, không nhìn cúi xuống nhìn. Mắt giờ này nó kém, làm không nhìn kỹ. Đấy, cái tội này, tội này rất to ấy các bạn ạ. May quá, may là mình nó chưa chạy. Cái tội không chịu ngồi phân tích. Tại vì mình cũng muốn để tự nhiên, chứ không nhiều khi sửa theo cái kinh nghiệm thì làm nó lại nhanh quá. Làm nhanh thì nhiều khi mình quay cho mọi người thì nó lại chả có cái gì cả. Video nó ngắn choàn này, tháo ra được thay cái con này. Đấy, mình không xử lý công suất, mình lại thay cho mình đo phát con này chết, mình thay phát thì nó lại xong ngay đấy, nhanh quá các bạn. Nên các bạn xem video của mình mà đấy nó dài quá thì hy vọng là mọi người hiểu cái ý đồ của mình nhé. Này mình sẽ kiếm con diode ghim 5V 1 vào này. Chưa nhầm chân đấy, cái tội dò ấy, dò không chuẩn đấy. Mình thay nhá. Mình có vừa check này cái con ZD2 này, nó cũng toi các bạn ạ. Cái này may mình cũng làm nhiều, mình nhớ đấy, không biết là con này là con nào. Lại phải dò, phải đi dò mạch này kia thì nhiều khi rất là mất thời gian nhá. Những cái thông số này mà mình không biết nhá, không biết tự nhiên này vất vả hơn bao nhiêu. Nhiều khi thợ trước vứt đi ấy. Nên là nhiều khi làm mạch mình làm nhiều, mình làm quen, mình nhớ thì nó rất là nhàn. Cái 5V này mình ít thay để nó cũng han các bạn ạ. Chân đồng thật mà nó vẫn bị oxy hóa. Là mình hàn nó thấy nó không ăn, mình phải vừa đi cạo đi nó hở cả lớp đồng này. Mình có cả 5V màu đen đen như zin ấy. Mình ít dùng nên mình bỏ này, nó đè cái gì vào tìm thấy hơi lâu là mình lại bỏ đi, mình lấy con cắm luôn, đỡ mất thời gian. Đấy các bạn, nhiều khi cái tội nhìn không kỹ. Tại vì mình sửa ở đây mà mình muốn nhìn qua cái điện thoại là mình thỉnh thoảng mình quan sát là mình nhìn xem là màn hình nó có bị thu nhỏ quá không.
thu nhỏ quá, nhiều khi mình không chú ý, mình cứ thế mình nói mình quay thì mọi người lại không nhìn thấy bo mạch. Thế sau khi quay xong nhiều khi mình quên thật đấy các bạn ạ. Nhiều video là mình đến lúc mình quay xong mình quên mất là mình đang zoom nó sát quá, nên là tự nhiên lại không không đăng được. Đấy, cái lỗi nó rất đơn giản đấy nhá. Mình chỉ cần chú ý một chút thôi là mình đã xử lý cái này trong một lốt nhạc rồi. Làm không để ý, làm không để ý, không để ý, không nhìn đấy, mắt nó ảnh hưởng làm nhiều. Làm đây là cái việc mình làm nhá, mình làm mình trước khi làm mình suy nghĩ, mình suy luận, bắt ban bệnh thì mình sẽ làm nhanh hơn. Như con này nếu mà mình ngồi cẩn thận hoặc là mình nhớ ra là anh khách bảo là con nồi của anh nó sửa, anh mà bảo sửa rồi thì mình cũng sẽ ngồi mình nghĩ xem là nó nguyên nhân nó bị làm sao. Thực ra là mình sẽ đủ đủ để mình cắt bớt được cái giai đoạn đấy. Ngay cả cái việc mình check xem cái cảm biến nó có bị lỗi không ấy, là mình làm theo cái suy luận của người mới để làm sao cho các bác xem video của em, các bác có cái nhìn nhận làm sao để mình có cái tư duy mình làm không phải quan tâm đến cái mã lỗi nhá. Mình cứ chăm chăm vào cái mã lỗi, nhiều khi làm nó không ra. Mã lỗi nó báo nhiều khi nó báo đúng mà có khi nhiều khi có khi nó báo sai thật, mà mình cứ vin vào cái mã lỗi là mình xử lý nó không ra. Và mình quan tâm là nó biểu hiện như thế nào. Giống như kiểu như mình ho thì mình có biểu hiện là rát họng này, đau họng này. Mình không phải bác sĩ thì mình không check được xem họng mình nó bị sưng không. Cái này thì khác. Nên là nhiều khi bắt bệnh nó sai. Đây như khi mình đã xử lý rồi nha. Khi mình đã xử lý, mình thay và mình tháo lại, chỉnh lại thay công suất các thứ rồi nhá. Mình cắm vào, mình test qua bóng chống chập, mình thấy không phát xung. Không phát xung thì mình đã loại trừ được rồi. Đấy các bạn thấy. Mình đoán là nó không phát xung thì nó đang lỗi ở đâu, ở vùng nào. Mình có phải quan tâm gì đến nó là thế này thế kia đâu. Mình xử lý được ngay mà. Nếu cái con nồi này mà mình suy nghĩ một chút thì là mình sẽ xử lý mà nó lại nhanh quá. Xử lý nhanh quá này, có khi tháo ra mình đo check cái mình thay cái thì thực sự nó chỉ mất 5-10 phút thôi, ta mất công tháo ra lắp vào. Và tự nhiên video các bạn nó không, thực ra cũng sẽ không học hỏi được nhiều đâu. Mình sẽ không nói cho các bạn biết được cái tại sao là thay sò nào nó dùng nó ổn hơn, để cho các bạn nó có trải nghiệm thực tế là nó như thế nào. Cần khi tiếp cận một cái nồi mình chưa biết gì, mình ở cái tâm thế là người chưa hề sửa nhá. Còn đây là mình đã đoán khả năng là chuẩn nhá. Để mình bật lên này, chọn đấu nhanh này, start này, các bạn nhìn bóng này, xem nó có cắn không này. Nếu boom không nhỉ, boom một phát đi. Chưa thấy gì nha các bạn nha. Hay là mình quên chưa cắm quạt nhỉ. Sau khi mình check thì nó vẫn báo em 1 đấy các bạn.
Để mình check lại thì cái vị trí mình lắp nhá. Diogener mình lắp chuẩn này, không nhầm được đâu các bạn ạ. Thì các bạn để ý nhá, để ý khi cái Diogener này nhá, nó có chiều này, các bạn nhìn đi, chỗ ZD1 này nó có cái hình hơi nó vát vát một chút này, cái chỗ này này hơi vát vát một chút này, đánh dấu cái chiều mũi tên đấy, như đây này, vát vát một chút này, đấy các bạn nhìn đấy. Còn cái dấu cộng này các bạn không cần để ý đâu, nhiều khi mình cứ dựa vào đấy là mình nhiều khi mình nhầm đấy. Đây mình đo nhá, đo từ dương sang âm này, thì mình đo cái con này nó đấy, nó mà giá trị nhỏ hơn một là đúng chiều nhá, từ dương sang âm thì dương nó cứ que dương này, đây này, từ dương sang âm mình que dương này, từ dương sang âm này, đó, còn đây là chữ âm sang dương này, đó. Thế cái này là đang bị vẫn bị kéo này, kéo thấp xuống này, không không có nhẽ là sò mình lắp vào nó có vấn đề. Rất nhiều con cái lồi kangaroo nha, mình check là nó bị lỗi Z4 này, ZD2 này, ZD2 nó bị chết cái con Diogener này nhá. Diogener này làm khi nó bị nguồn nó bị kéo tụt xuống mát, làm cho nó không phát xung nhá. Và bây giờ nó đang không phát xung, không gõ dòng, thì là có thể là nó bị đứt nhá. Để mình dò ra để chỉ cho mọi người nhá. Cái trường hợp này là nó có ít xảy ra hơn đây này. Trường hợp này nó sẽ khó hơn cái trường hợp mà con ZD2 này nó chết này. ZD2 chết này có thể trường hợp là bạn lắp nhầm nhá. Nhưng mình check là mình không có hiện tượng nhầm nhá. Vậy nó có khả năng ở đâu thì mình check kiểm tra này. Đã làm lại hết cả khối driver, làm lại cả sò nhá. Mình check sò ra nó bị giò. Đấy, nhiều khi lắp ngược ấy. Không phải lắp ngược mà là quên mất không lắp cái con DZ18V bị nhầm nhé. Nhiều khi cái mải nói chuyện với các bạn mà nhìn nó không chuẩn xác vị trí đấy. Đấy nó cũng là một cái trải nghiệm nhé. Tại vì video mình là mình muốn hướng tới là mọi người trải nghiệm những cái kinh nghiệm mà phải tự thân mình làm ấy, tự thân mình trải qua thì nó sẽ vỡ ra nhiều điều hơn là xem. Ví dụ mình làm một phát, ví dụ mình theo cái kinh nghiệm của mình nghe là khách hàng báo là chết công suất, báo M1, mình cắm vào là không bật xung, không thấy gian dòng, là mình kết luận ra cái vùng nào. Tại vì mình sửa quá nhiều rồi, mình sửa nhiều lời cơm nên là mình cũng bắt được cái vùng mình sẽ xử lý theo kiểu đó. Thì các bạn xem thì các bạn chỉ biết được cái ban biết nó như thế thôi. Mà khi nó có sự cố là mình làm như này, mình bị lỗi như này, lỗi như kia, thì các bạn không biết được nguyên nhân chính của nó. Mình lần này mình test đã lắp ráp này, bật lên nhá, test lên này, test lần này xem nó có ăn sung không, bám sung rồi không lại mất công nhá. Bắt đầu này, chưa thấy quạt quay nhá, chưa thấy cái đèn báo chống chập này nó nhảy cắn sung nhá. Cái này lồi này thường là nó sẽ bắt sung chậm hơn đấy, không như những cái lồi khác nhé. Thường cái lồi IH là nó bắt, nó sẽ báo sung nháy luôn. Con này chắc khoảng đâu đó hơn 1 phút rồi. Nhiều khi các bạn xem cái video của mình, các bạn lại cảm giác nó tại sao mà sửa nó không vẽ mạch như này kia, không thể
trải nghiệm để mình làm sao để mình nhanh nhất. Cái con đường nhanh nhất là con đường mình phải trải nghiệm thực tế thì mình mới có đúc rút được. Đây các bạn nhìn thấy đó, đó các bạn thấy chưa, cắn cắn đó, mình phải qua cái bóng chống chập này, mình thấy nó cắn sung này thì mới là ok nhá, thì mới là sung đã phát này, và mình cắm trực tiếp này, cắm trực tiếp này cắn sung rồi thì vẫn có thể bị lổ nhá, chứ không có chưa chắc là ok nhá. Đây các bạn nhìn này, đã ăn này, gamma này, vậy là cơ bản là như thế này là khả năng đã ok rồi đấy. Nó đã ăn rồi này, quạt đã quay nhá, quạt ù ù, đã ăn 5,5A nhá. Đó mình tắt đi, mình sẽ cho mọi người thấy nhá, nguyên nhân nó ở đâu nhá. Có thể nhiều bạn sẽ làm và không ra vì mình mắc những cái lỗi mình làm không kỹ, mình vừa phải làm lại từ đầu đấy các bạn ạ. Vì trong quá trình mình lỗi nhá, nó sẽ sinh ra gây lỗi cho mình, mà mình không làm lại thì các bạn sẽ làm, sẽ lần mò rất mất thời gian nhé. Vì nhiều khi không cứ là mình đã lắp linh kiện ngon mà đã sống đâu các bạn ạ. Đây mình vừa bắt ốc này, mình check một cái để mình test thôi. Đây mình sẽ chỉ cho các bạn xem tại sao cái này nó không phát xung thì mình phải hiểu là tại sao nó không phát xung, nguyên nhân do đâu không phát xung do driver hay phát xung do mạch nhận nổi. Đây mạch nhận nổi đây, ba con trở này nhá, đây mạch nhận nổi đây nhá, hai con tụ này nó khô, mạch driver bị lỗi, cái con CT này, cảm biến này nó không lỗi, hay bản thân cái con IGBT này. Đây mình trước đó thì do nhìn này, cái con ZD1 này, đây mình đã thay như zin luôn này nhá. Con ZD1 này mình trước đó mình thay nhầm vị trí cái con ZD2, đấy là một trường hợp nhá. Trường hợp ZD2 này là tại sao là ZD2 nếu mà mình dò từ chân G kích về thì mình sẽ thấy đó là vị trí của con 18V. Tại sao 18V thì mình dựa vào cái quạt này là mình biết là nó sẽ dùng con diode Zener 18V. Con ZD1 này mình sẽ nhắc lại nó là 5V1 nhé. Các bạn không có thì các bạn có lắp 5V6 cũng sẽ hơi gượng ép một chút nhé, nhưng không sao nhé. Và cái nguyên nhân mình tìm ra ấy là khi cái con ZD1 này nhầm, ZD2 nhá, khi con ZD2 này chết do chết sò này các bạn này, thì bác thợ trước bác không thay nhá, bác không thay mà mình lúc đó mình quay mình lại quên mất, mình nhìn xa thế này, nhiều khi mình nhìn mình dò mình thấy nó xuống đây mình nhìn không chuẩn đấy, thì là mình bị lắp nhầm ZD18 vào đây, và thực chất là nó là ZD2 18 này. Loại này mình thừa sức mình cắt ghép video nhá, cắt để cho mọi người biết, mọi người không thấy được cái lỗi của mình, nhưng mà mình cũng để nguyên nhá, để mọi người có cái trải nghiệm thực tế thôi. Đấy, nhiều khi sơ sẩy là mình cũng vẫn nhầm bình thường mà, nhầm là chuyện rất là bình thường cả, không có gì phải băn khoăn cả. Đây con ZD2 này nó bị thông nhá, và mình vẫn lắp sò bình thường, mình test nó lại báo E1 thì mình check ra nó bị dò, nó G và S nhá. Thế này chân G này và chân S bị dò nhau.
Sau khi biết chân G và chân S dò nhau, mình đã thay sò mới. Thay con ZD2 mới và test thử. Nó vẫn báo E1. Tại sao nhiều bạn sẽ làm như đoạn đầu video của mình, hay thay các thứ rồi, thay ba con 8050 và 8550 này, thay mới. Đây mình thay mới nhá. Trước đó, trước cái bước mà nó bị lỗi này mà mình vẫn không được. Sau khi mình làm ấy, mình đã phải làm lại ZD2 này, làm lại sò này, làm lại driver này, xử lý làm lại con ZD1 này, và cái khối 3 con Q1, Q3 8050, Q2 8550 làm mới nhé. Check lại tụ, kiểm tra tụ này, đo xem cái phần nhận nồi này có ok không nhá. Mình check lại thôi, mình kiểm tra lại hoàn toàn để mình cho nó chắc nhé. Còn nguyên nhân mà mình lại tìm ra ấy thì là cái vùng này, vùng 3 con quy này, nó bị giò nhé các bạn nhé. 8550 này, nó không chết hoàn toàn đâu. Khi sinh ra mình sẽ bị cái lỗi E1. Đoạn này thì mình nghĩ là rất nhiều bạn làm sẽ bị dính. Và mình ngồi mình phải dò, mình đo, mình check lại. Làm theo kinh nghiệm mình dò thì mình thấy, mình kiểm tra hết các tụ này. Các tụ xem nó có bị giò không, chạm chập không, nhổ IC ra để cô lập cái vùng rồi IC. Đây các bạn nhìn thấy mình cũng đã nhổ IC đi xử lý ra để mình cô lập nhé. Mình cô lập để mình xem cái phần này có bị lỗi không. Thì đã ok nhá, đã ăn dòng đấy. Nên là làm nhiều khi nhá, khi mình gây ra chết sò, sửa cái này, mình trong quá trình mình chết sò thì mình lại phải check lại các bạn ạ. Check lại khối driver. Chết thì nó có nhiều kiểu, chết nhảy át, chết chập. Ở hiện tượng này thì mình là chết giò cái con sò, do mình cái con ZD2 này trước đó mình không thay này. Đó, không thay thì sinh ra nó bị chết giò G với S, làm cho nó bị E1. Và khi đó mình thay lại IGBT, thay lại ZD2, test vẫn E1. Khi đó cái khối driver này nó bị xông điện áp 18V, xông điện áp cấp cho driver, nó lại gây ra chết lại cái khối driver. Nên mình ngồi mình phân tích là mình đã xử lý lại khối driver và đã chạy đây các bạn này. Đây là mình sẽ lắp này, hoàn thiện và test lại cho mọi người xem nhé. Nên là nhiều khi mình làm video dài thì mình cũng muốn làm sao để mọi người nó trải nghiệm một cách thực tế. Mình đã làm qua, mình đã dính qua. Chứ còn nếu mà để xem là mình tháo ra, mình bắt, mình báo cái này là không có xung thì mình sẽ đâm thẳng vào cái khối đó. Mình lại không đi test. Mình nghĩ là cái lỗi cơ bản, những cái dễ đơn giản như là có thể nó đứt cảm biến, mình làm theo cái cách mà mình chưa hề biết nó là lỗi gì. Một người không hề có chút kinh nghiệm về điện tử nào cả, và mình suy luận. Chứ còn nếu mà mình làm theo cái kiểu một người có kinh nghiệm, một người đã đã trải qua thì
Video nó ngắn quá, mình thấy nó cũng không truyền tải hết được cái ý đồ mình muốn tới mọi người, nên tại sao nhiều khi các bạn nhìn xem mấy cái video mình sửa bếp, có video mình để nó rất là dài, các bạn phải thay tụ này, các bạn mắc song song với tụ kia để mình dò ra. Đấy là cái trải nghiệm nhé. Những cái chỗ đó nó sẽ bị lỗi. Khi nào nó lỗi và khi nào nó lỗi nó sẽ gây ra cái ban bệnh như nào để mình có hướng mình xử lý. Tại sao là các bạn xem làm sao các bạn xem một video mà các bạn có tư duy, bạn tư duy một chút thì các bạn sẽ biết được cách mình làm, mình xử lý nhiều cái khác. Còn thực tế là nó cũng không quá nhiều đâu. Mình cứ va chạm, thực tế mình làm một cái bếp, mình làm cái lồi, mình làm thực tế mình sẽ ngộ ra, chứ chứ không cần quá là phải đâu. Vì một cái bếp mình có thể thực chiến được hết mà. Mình sẽ thử được cái phương pháp này, thử được cái phương pháp kia, và lần sau mình sẽ làm trong vòng chỉ 5 phút thôi, mất công tháo ra lắp vào. Mình hỏi rõ cái ban bệnh thợ trước họ đã xử lý. Đến một cái trình độ nào thì các bạn chỉ cần nghe video, các bạn check qua cái nào các bạn nó đã hỏng cái phần này này, nghe nỗi là các bạn sẽ đoán được nó là bị cái phần này, cần phải xử lý cái gì. Còn những cái trải nghiệm những cái trải nghiệm đấy thì không có ai cho các bạn được những cái trải nghiệm thực tế như bằng mình tự làm đâu. Còn mình học theo cái kiểu ban, học cái nó thấy nó như thế này, tháo cái con này, thay cái con này thì mãi mình chỉ là sửa cái kiểu ban bệnh thôi. Còn cái việc vẽ mạch ấy, vẽ mạch hay không thì mình thấy đấy, khi nào nó phức tạp quá, khi nào nó cần phải xử lý những cái chuyên sâu thì mình mới cần vẽ này. Còn cái việc cuối cùng mình để mình xử lý thì mình vẫn là sửa mà, đâu quá quan trọng đâu. Không cần phải quá, mình nhìn nếu mình biết là chiều diode nó như nào. Các bạn nhìn video của mình ấy, các bạn sẽ biết được cái diode khi nào mình lắp như này, khi nào mình lắp thế kia. Cái trên bản mạch nó đã quy định rồi mà, mình lắp cũng đâu thể nhầm được. Nhiều khi các bác lắp cái con ZD2 ấy, con diode ghim chân G ấy, các bạn lắp nó nhầm bên luôn đấy. Đấy, ngay cái trường hợp mình mải nói chuyện với mọi người, mình nhìn, nhiều khi mình nhìn camera mình không chú ý là mình cũng nhầm bình thường mà. Nhầm là chuyện rất bình thường. Và khi đó thì mình cần phải check lại, kiểm tra lại. Ai cũng vậy, làm thì phải có cái trải nghiệm thực tế. Có cái lỗi khi mình lắp nhầm linh kiện thì mình phải làm như nào, để kiểm tra như nào. Mình cứ tự tin quá, nhiều khi tự tin quá mình vẫn mình sẽ bị ăn đòn mà. Nhiều khi mình độc lắp ra lắp vào thôi mà nó cũng lỗi, thì mình lại ngồi mình suy nghĩ xem là tại sao nó bị lỗi. Mình đã lắp hoàn thiện nhé. Cho một chút nước vào test để cho test công suất cho nó chạy cho nó chuẩn nhá. Bật nguồn này, là cái này mình bật trước đấy rồi nhá, nó vẫn nhớ nhá. Ăn rộng này, đây các bạn nhìn này, đấy, thực tế nó ăn rộng.
Đây các bạn nhìn này, 5A nhé. Mình test hết một cái chu trình lấu đấy. Mình sửa lại làm lại hết được khối driver rồi, nên là không lo cái chuyện nó chết công suất nữa đâu các bạn ạ. Mình test chờ nó sủi thôi. Và mình test cho nó sủi và mình nhận thành quả đây. Sẽ ok nhé các bạn nhé. Vì mình làm lại hết rồi. Hy vọng là cái video này nó dù nó dài, nhưng mà mọi người sẽ thả like cho mình nhiều hơn nhé. Vì cái mục đích mình làm cái video nó dài như này, để mọi người có cái trải nghiệm tốt nhất. Chứ không phải có cái trải nghiệm là mình nhận con này mình thấy test, thấy con này không phát xung và mình tháo ra. Mình lại thay mỗi con ZD2, thay cái con diode ghim chân G ấy, 18V ấy. Và thay kiểm tra lại thì mình lắp là nó chạy luôn. Vì khi mình làm ấy, mình có cái trải nghiệm là con này đã được thợ trước xử lý rồi. Mình xử lý lại tất cả các khối, làm lại, chứ mình không thể lúc nào mình biết chắc được họ đã làm chuẩn chưa. Và khi trước đó ấy, họ có chết sò, họ có làm xông lại, chết lại cái khối driver không. Nên là việc làm lại của thợ khác mình phải check rất nhiều. Nên là trước giờ mình rất là ngại, vì các bác làm lại cho các bác mà các bác đã cày hết các khối rồi, cày đi cày lại rồi. Mình không rõ là cái phần nào các bác đã cày và cái phần nào chưa cày. Nên là mình làm rất mất thời gian. Tại sao mình sẽ lấy công khi xử lý những cái lồi đã làm lại hoặc xử lý lại rồi sẽ cao hơn một chút. Như con này đấy, chạy sò các bạn, con này thì theo mình nhớ ấy, thì con này chỉ chạy sò 15 thôi, sò H15R thôi. Nhưng mình luôn luôn thay con sò này là H30. Tại vì mình chuyển điện nồi cơm là mình sẵn cái sò này nhá các bạn nhé. Sò nồi ở sò bếp mình có 2 sò 20 rất là nhiều, nhưng mà mình sẽ lắp vào con này 30. Tại vì mình thực tế mình gặp những con nồi lít 8 như này, lắp sò 30 chạy rất là ổn định và rất là bền. Và hy vọng là cái bếp này, cái nồi này sẽ rất lâu nữa sẽ lại gặp lại mình. Hy vọng là các bác khách này sẽ chạy dùng bền nhé các bạn nhé. Và video ở đây của mình xin kết thúc tại đây. Tại video này là theo mình là nó cũng dài lắm rồi, phải hơn tiếng đồng hồ rồi. Mọi người hãy like và comment nhé. Khi các bác xem video của em mà làm được thì quay lại cho em một like nhé. Để video này sẽ lan tỏa tới nhiều người hơn nhé. Và kênh của em sẽ được đề xuất cho mọi người xem. Những bác mà chưa xem được và làm được nhé. Đây các bạn nhìn này, đã xì khói rồi này. Đấy. Còn con này nó mà phát sinh gì nữa thì em sẽ quay cho mọi người xem. Cảm ơn mọi người đã xem video của em nhé. Dài mà các bác ngồi đến tầm này mà xem hết video của em thì em rất là cảm ơn nhé. Chào mọi người nhé.